thì hôm nay em sẽ test một bộ cấu hình cho một bác. Bác này đã cũng đã cọc tiền 1 triệu rồi. Đấy, vào nay bác muốn là em test trước cho. Và cái cấu hình của bác luôn thay đổi, thì hôm nay bác bảo là bác chốt cái cấu hình này. Thì ngày đây em đang có tin nhắn đây. Bác ở Phú Xuyên, thành phố Hà Nội các bác nhé. Đến mùng 7 âm lịch thì bác sẽ lấy cái bộ dàn này và em sẽ đi lắp. Và khi đi lắp thì chắc chắn là sẽ có video cho tất cả các bác rồi. Nhưng mà trước khi có video thì em sẽ test trước cho bác nghe và thẩm âm trước. Thì bộ này cấu hình thì rất là đơn giản các bác nhé. Nói là đơn giản thôi nhưng mà nó nhiều thiết bị lắm các bác. Chiếc vang MBK6000. K6000, một chiếc vang rất là hay, một chiếc vang số giá rẻ nhưng mà chất âm rất là hay. Và một chút nữa các bác sẽ nghe thấy em hát. Một chiếc lọc xì DBX231 với một chiếc nâng tiếng EX3000. Hai thiết bị này thì thật ra thì nếu mà bác nào thích chỉnh trọt thì các bác có thể dùng. Còn đâu nếu mà không thích chỉnh trọt thì các bác có thể không dùng được. Vì thật ra nếu mà với đã có vang số rồi thì chúng ta có thể dùng hoặc là không thể dùng. Thường là nếu mà bác nào muốn tiết kiệm chi phí thì bác không thể dùng, không nên dùng. Đấy, còn đâu bác nào có muốn chỉnh trọt riết thì nó dễ. Có lọc xì, có nâng tiếng nó chỉnh trọt nó dễ hơn. Còn đâu một con vang số này khi mà ghép với cục đẩy thì nó cũng đã hát rất là ok, rất là hay rồi, nghe nhạc rất là hay. Và điều quan trọng nhất là loa đây các bác này. Loa bác sử dụng một đôi loa FT1 KT12. Đôi loa tiếng rất là sáng, check kèn và bát cũng check kèn, bát neo và tép cũng là neo luôn. Và cục súp ở bên dưới các bác nhá. Đây, cục súp Calip SVK112. Các bác có thể thấy là chiếc súp Calip 112 rất là đẹp, chiếc súp màu vàng. Đấy, chiếc này thì để đánh rất là uy lực luôn các bác. Bác nào đã tham khảo súp này rồi, các bác biết rồi, súp này đánh rất là uy lực và nghe nhạc rất là mềm mại. Đấy, nghe nhạc vàng, nhạc trẻ nghe rất là mềm mại và tiếng súp thì rất là uy lực. Và chắc là không phải chờ lâu cho tất cả các bác nữa thì em sẽ cũng hát cho các bác nghe. Cái cục đẩy ở đây thì đang sử dụng cục đẩy là AP SLX820. Cục đẩy này là class TD các bác nhé, class TD. Hiện tại em đang để rất là cao, bức vô rất là cao. Và cục đẩy này nó có một cái khởi động mềm rất là hay. Khi nhạc lên ấy thì nó sẽ không bị to ngay và nó sẽ từ từ lên, như là mình vặn cái volume lên. Đấy, rất là hiện đại. Nói chung là với một bộ cấu hình như này thì các bác có thể là giọng hát hay, một bộ cấu hình dễ tinh chỉnh. Đấy, và loa là các bác yên tâm các bác nhé. Loa là loa từ neo. Loa từ neo sẽ làm cho cái chất âm của mình nó rất là sáng. Đấy, bộ dàn này thì giá thì nó tầm khoảng độ hơn 20 triệu một chút, nhưng mà chất lượng nó đưa ra thì không phải gì là bàn cãi. Và không để các bác chờ lâu, em sẽ hát thử cho tất cả các bác cùng nghe. Và điều quan trọng nhất các bác nhé, em sẽ ngồi rất gần, em sẽ ngồi ở cái vị trí này, em hát cho các bác nghe. Và vị trí này chỉ cách hai loa này 1 mét thôi các bác nhé, cách hai loa này một mét. Và em sẽ ngồi ở đoạn này để hát cho các bác cùng nghe các bác nhé. Ok. Chiều trôi khuya anh đi rồi, sao trời đưa lối. Khi thương mến nhau, hai người hãy ra tránh sao bồi hồi. Hẹn gặp nhau đây, đêm thâu lá đổ sương răng kín mơ nhạt nhòa ướt mơ.
gặp nhau rồi, sao em không nói? Sao em cúi mặt, em giận hơn anh trai? Anh hiểu rồi đây, khuya nay em về chẳng gầy soi dòng nước mắt phút giây ta từ. Đừng buồn nghe em, tuy anh biết rằng xa xôi vẫn là tâm tư. Say giấc mộng bắt đầu, yêu người thuở mới đôi mươi, em đang độ chẳng chẳng tròn. Từng ngày qua phố áo em trắng cả đường về, lá thư ước mộng hỏng cho mối tình xanh như khúc hát. Ai đã hẹn với mình để rồi lỡ mối duyên thơ ra đi chẳng giá tư. Ngày em thấy áo hoa pháo đỏ rượu nồng, có ai cả cõi lòng. Đừng nhìn em bước bên chồng, 20 năm cuộc mộng giờ sáng khắc sâu bóng nàng lắng trong cung đàn. Em giờ ở đâu hát vui duyên mới, rượu còn đây uống qua tháng ngày cố quên đi người, say hoài sầu không vơi tình duyên ta tiếng uống thêm ly này. Ôm giấc mộng lỡ làng những chiều lặng tiếng mưa rơi, đêm say chờ chẳng chẳng tan. Từng thu thấy lá rơi đắp mộ cuộc tình, lá bay chân nặng tuổi đời. Nhớ người ta đã xót ly này.